Chào bạn, bạn biết không, cơ thể con người rất kỳ diệu. Cơ thể mình không phản bội mình đâu, chỉ là mình thường không lắng nghe bạn ấy thôi. Khi mình dừng lại, ăn chậm, thở đều, mình bắt đầu thấy những tín hiệu hồi phục rất nhỏ. Đã bao giờ bạn nghe thấy cơ thể mình lên tiếng chưa? Đăng ký và follow kênh của mình nhé. Mình muốn nghe cảm nhận của bạn. Mình vẫn đang ở đây và đồng hành cùng bạn.